Dịch COVID-19, F0 có xu hướng gia tăng, ca mắc ghi nhận tại 49 tỉnh thành. Ngày 1 tháng 11, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 5.595 ca COVID-19 mới tại 49 tỉnh thành, tăng 91 ca so với ngày trước đó. Hà Nội ghi nhận 57 ca mắc mới, đổi màu từ xanh sang vàng. Tính từ 16 giờ ngày 31 tháng 10 đến 16 giờ ngày 1 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 5.598 ca nhiễm mới, trong đó 3 ca nhập cảnh và 5.595 ca ghi nhận trong nước, tăng 91 ca so với ngày trước đó tại 49 tỉnh, thành phố. Có 2.321 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 927, Bình Dương, 682, Đồng Nai, 657, Kiên Giang, 469, Bạc Liêu, 382, An Giang, 215, Sóc Trăng, 194, Bình Thuận, 167, Đắk Lắk, 164, Tiền Giang, 163, Tây Ninh, 157, Cần Thơ, 149, Bà Rịa, Vũng Tàu, 109, Long An, 100, Hà Giang, 98, Đồng Tháp, 89, Trà Vinh, 72, Bình Phước, 72, Phú Thọ, 70, Cà Mau, 68, Ninh Thuận, 62, Hà Nội, 57, Vĩnh Long, 50, Bắc Ninh, 50, Hậu Giang, 47, Bến Tre, 37, Thanh Hóa, 34, Kon Tum, 29, Lâm Đồng, 25, Hà Nam, 23, Thừa Thiên Huế, 22, Nghệ An, 22, Khánh Hòa, 21, Gia Lai, 18, Quảng Ngãi, 14, Quảng Nam, 14, Quảng Bình, 13, Nam Định, 10, Bình Định, 9, Bắc Giang, 9, Phú Yên, 5, Thái Nguyên, 4, Lào Cai, 4, Hà Tĩnh, 3, Vĩnh Phúc, 3, Quảng Trị, 2, Tuyên Quang, 2, Thái Bình, 1, Hòa Bình, 1. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 923.451 ca nhiễm, đứng thứ 40 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 152 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 9.408 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 921.881 ca, trong đó có 819.248 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, có 13 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên, Hòa Bình, Bắc Kạn, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 433.069, Bình Dương 233.740, Đồng Nai 66.436, Long An 34.947, Tiền Giang 16.807. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.731 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 822.065 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.962 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.067, thở oxy dòng cao HFNC 479, thở máy không xâm lấn 109, thở máy xâm lấn 293, ECMO 14. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 31 tháng 10 đến 17 giờ 30 phút ngày 1 tháng 11 ghi nhận 52 ca tử vong. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 25, Bình Dương 11, Hòa Bình 4, Bạc Liêu 3, Đồng Nai 2, Cần Thơ 2, Cà Mau 1, Đồng Tháp 1, Ninh Thuận 1, Sóc Trăng 1, Tây Ninh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 57 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 22.135 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 31 tháng 10 có 553.475 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 81.929.875 liều, trong đó tiêm một mũi là 57.332.644 liều, tiêm mũi 2 là 24.597.231 liều. Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo các địa phương thực hiện nghiêm, hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, nhất là sau khi thực hiện nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội tại một số tỉnh, thành phố khu vực Tây Nam Bộ đã ghi nhận số mắc trong cộng đồng gia tăng như Bạc Liêu, An Giang, Tiền Giang, Trà Vinh, Kiên Giang, cùng với lượng người đi lại từ vùng có dịch về các địa phương rất nhiều.